Câu chuyện thế mới tức cơ chứ. Có hai con bọ chét tâm sự với nhau nhân cái buổi hội ngộ. Một nói: mày biết không, tao sống trên râu của thằng cơ trưởng thấy vậy cũng sướng lắm đấy. Được đi du lịch khắp nơi, hết nơi này đến nơi khác. Nhưng mà ngặt nổi, cái thằng nó nghiện rượu. Khi mà đáp xuống, nó uống nhiều không kể, làm cho tao xỉn ly bì không ngóc đầu quậy nổi. Mày biết không, đôi lúc nó làm cho tao xỉn cả tuần mới thức dậy được đấy. Cho mày chừa, tao đã bảo mày mấy lần rồi, đi qua râu của con nhỏ tiếp viên mà mày ở. Nơi đó ấm mà còn sướng nữa, mà mày không chịu nghe. Trời ơi, tao đã nghe lời mày rồi, tao đã qua mấy lần rồi, mà ngặt nổi, sáng thức dậy, tao mở mắt ra lại nằm trên râu của thằng cơ trưởng. Thế mới tức cơ chứ. Câu chuyện áo mới. Người đàn bà đứng trước gương ngắm nhìn và tỏ vẻ rất hài lòng với chiếc áo lông thú mới mua của mình. Cậu con trai vừa đi học về liền nói: mẹ ơi, áo đẹp quá mẹ. Mẹ ơi, cái áo này có phải là do bố con mua cho mẹ không? Trời ơi, bố nào mà mua cho, cứ cứ mà chờ bố mày thì đến mày cũng chả có nữa, chứ chi là áo. Câu chuyện nói ngọng. Một anh chàng mắc cái tật nói ngọng vào một quán ăn muốn gọi một vài món. Cô chủ quán ra và hỏi: thưa anh ăn tôm hay ăn thịt? Và ăn có rau hay không ạ? Dạ, dạ như nhô. Nhô, nhô, nhô nhà, nhã nhôm nhá. Nhã nhịt nhau. Nhớ nhôm và nhịt nhau nhá. Câu chuyện cho tiền. Một cô bé hàng xóm trèo lên cây ổi xin mấy quả. Ông chủ nhà ra nhìn lên một lát rồi vẫy cô bé xuống và bảo: này này, lớn rồi ai mà bẵng quần thủng đáy thế kia? Nhìn nhìn nó lạ lắm. Thôi bác cho 100.000. Về mà mua lấy cái quần mới bẵng nha. Cô bé tung tăng về khoe với chị gái của mình. Cô chị nghĩ trong bụng: nó bé tí teo như thế mà nó được cho 100.000. Còn gặp trường hợp nếu mình chắc được vài trăm nghìn quá à nghe. Hôm sau, cô chị cũng mặc một cái quần thủng đáy để đi qua nhà xin hái ổi. Thấy sao leo lên cây lâu quá không xuống, ông chủ ra nhìn. Nhìn một lúc sau vẫy cô xuống và đưa cho cô 2.000 đồng. Cô chị ngạc nhiên: sao em của cháu chú cho nó tới 100.000 mà chú cho con chỉ có 2.000 đồng? Ây da da, cho 2.000 về mua cái lưỡi lam ấy ấy cho nó gọn lại, nhìn ớn quá. Câu chuyện người ta không bán nữa. Có một anh chàng tham ăn và lại ăn rất khỏe. Một hôm có người mời anh ta đi ăn cỗ. Sau khi nốc vài chén rượu, hắn bắt đầu xới cơm ăn. Trong khi nhà chủ còn nhắm rượu chuyện trò với khách thì hắn đã ăn gần hết liễn cơm rồi. Thấy nhà chủ cứ mãi nói chuyện không nhắc lấy cơm thêm, hắn nghĩ cách báo cho chủ nhà biết là cơm đã hết. Nhân câu chuyện của chủ nhà nói đến muốn mua nhà, hắn bảo: tôi biết có người bán cái nhà đấy. Cái nhà này thì tốt lắm, cột nhà thì nó to bằng cái ngăn này này. Nói rồi lấy đũa gõ vào liễn cơm cong cong. Chủ nhà thấy liễn cơm đã hết liền gọi người nhà lấy thêm cơm rồi hỏi hắn: thế họ định bán cái nhà đó bao nhiêu hả ông? Anh ta thấy liễn cơm lên liền vội vàng xới thêm và ăn thản nhiên nói to: trước kia thiếu ăn thì họ định bán, nhưng bây giờ nhà họ đã đủ ăn rồi nên không bán nữa. Câu chuyện yết thị. Ngoài đường không có đèn, đến tối quan phủ đi vấp phải người lấy làm dặn lắm, sáng hôm sau ra yết thị. Bất cứ ai đi đêm đều phải cầm đèn. Đêm hôm ấy quan lại đi ra đường vấp phải người quan quở: trời ơi, ngươi không đọc yết thị à? Người kia đáp: bẩm dạ có ạ. Thế sao ngươi không cầm đèn? Bẩm có cầm đèn. Thế sao đèn không thắp nến? Bẩm quan, trong yết thị đâu có thấy là nói là cầm đèn phải thắp nến đâu ạ.
Quan Phủ về sáng hôm sau lại ra yết thị mới. Ai đi đêm phải cầm đèn, trong đèn phải có cắm nến nha. Đêm tối hôm ấy, quan lại đi ra vấp phải người quan lại quở. Trời ơi, đi đêm mà sao không cầm đèn không có nến hả? Người kia đáp, dạ bẩm có đủ đèn và nến ạ. Thế sao ngươi không thắp nến? Bẩm vì trong yết thị quan đâu có bảo là phải thắp nến lên ạ. Quan Phủ về hôm sau lại ra yết thị mới. Ai đi đêm phải cầm đèn, còn trong đèn thì phải thắp nến. Nến là phải thắp sáng lên nghe chưa? Nhưng đến một hôm nữa đêm quan lại đi vấp phải người có đèn và có nến. Và cây nến đã thắp hết rồi quan lại vỡ. Dạ bẩm quan, trong yết thị đâu có nói là hết cây nến này phải thay cây nến khác để thắp lên ạ. Trời ơi, các ngươi, mau tiêu quá ha. Câu chuyện cắn rứt. Sau khi phản bội nhau, hai vợ chồng bị lương tâm cắn rứt, họ liền thú nhận với nhau. Ông chồng, em này, anh phản bội em là có đó, mà chỉ có 2 lần thôi. Lần đầu tiên thì với một cô diễn viên, lần thứ hai thì với một cô MC xinh đẹp. Anh ơi, em cũng chỉ phản bội anh có 2 lần thôi đấy. Lần đầu tiên là với mấy huấn luyện viên của câu lạc bộ bóng đá mà em yêu thích. Thế lần thứ hai là ai hả em? Dạ lần thứ hai là với các cầu thủ của đội bóng đá và các cầu thủ dự bị nữa anh ạ. Câu chuyện ếch đờn vọng cổ. Tôi có bầy vịt, hễ bum búp lông cánh là lần lượt bị mắc sạch trơn. Tức quá tôi rình mấy bữa mới phát hiện là bị ếch ăn. Chỗ đuôi đìa dưới gốc bụi tre có một hang ếch lớn quá cỡ. Ăn thịt vịt của tao thì mày phải đền mạng thôi. Nghĩ vậy tôi mới lấy cái sợi dây thép quai thùng, quắn thành một cái lưỡi câu, lấy 6 sợi dây chì bệnh lại thành một cái nhợ, một đầu buộc một con vịt xiêm vừa ra ràng, một đầu buộc vào bụi tre. Mặt trời lên đổ một con sào, tôi ngồi rình, thấy một con ếch bà. Từ trong bụi lù lù ra, con ếch thấy con vịt men men lại ngửi rồi lắc đầu bỏ đi. Biết nó chê con vịt này hôi lông, nên chưa chịu ăn. Bữa sau tôi đổi một con vịt mái mới đẻ, mập xà đít. Hừng sáng là tôi cũng đến cái chỗ hôm qua ngồi rình. Cũng đến lúc mặt trời lên một con sào, con ếch bà nó lại vạch bèo lội ra. Trông thấy con vịt ta mập ú, nó ngó giáo giác, mặt mày nó hớn hở. Gật gật đầu mấy cái, con ếch khỏa bèo, hớp nước súc miệng xào xạo phun ra một cái phèo. Rồi nó chồm tới bên con vịt, nhướng mắt lên táp một cái bợp. Rồi nhai ráo ráo, rạo rạo, nuốt một cái ực. Nhưng vướng phải lưỡi câu nó nhận ra, thấy tình thế không xong tôi vụt đứng dậy và la ếch. Một tiếng con ếch giật mình nhào ngang, thế là bị lưỡi câu xốc vào hàm hạ. Nó giãy đùng đùng, 6 sợi dây căng thẳng băng. Nó lúc la lúc lắc cái đầu. 6 sợi dây chì rẽ quạt ra, 2 tay của nó quậy lia lịa. 6 sợi dây bật ra những tiếng kêu trầm bổng tăng tẳng tằng tăng khác nhau. Tôi ngồi nghe, sau đó chỗ vô sang ra hò mùi quá. Một hồi tôi mới ngứa miệng, cắt theo vài câu vọng cổ. Vậy là, trời ơi, vậy là dính con ếch mà nó căng dây nó đàn cho ổng khỏi bắt nó lên luôn. Sợ thiệt. Câu chuyện tự bạch. Sau khi đốn ngã đối tượng của mình, chàng trai tỏ ra nghi ngờ. Anh không nghĩ là anh lại có thể được em chấp nhận nhanh đến thế đấy. Anh thì em mới thế, chứ người khác thì có phải một lúc nữa đấy. Câu chuyện Vên. Trong quán bia, 2 người bạn chúc bầu tâm sự với nhau. Tôm: công việc chinh phục đỉnh Everest của cậu dạo này thế nào rồi? Mình nghe nói con bé nó vên lắm đấy đúng không? Cherry nói: ừ, trước thì vên, bây giờ lại càng vên đấy. Tôm nói:
Biết ngay mà, thế vẫn vên cơ à? Cherry nói. Giờ thì vên, nhưng mà vên bụng, tớ đã mua cho một bao than rồi. Câu chuyện và một tháng lương. Chồng đi với vợ tới nhà người bạn chơi, anh bạn liền tiếp đón niềm nở và khen. Ôi trời ơi, chị có cái ô và bộ quần áo đẹp quá, hài hòa và tinh tế như là một bài thơ vậy. Anh chồng vội nói, một bài thơ là thế nào? Tất cả là 5 bài thơ và một câu chuyện và một tháng lương đấy. Câu chuyện bít tết đá. Một người đàn ông bị rạn sọ được đưa đến bệnh viện, bác sĩ hỏi, có chuyện gì xảy ra với anh vậy? Vợ tôi nó nhất quyết không chịu khi tôi nói rằng cái miếng bít tết của cô ấy rán cho tôi ăn quá cứng. Rồi sao nữa? Rồi cô ấy cầm luôn cái miếng bít tết phang vào đầu của tôi đấy. Câu chuyện nếu thế thì hai vợ chồng cãi nhau trong bữa ăn. Anh lại chê bai bữa ăn hôm nay. Anh chỉ chuyên cằn nhằn, bẻ hành bẻ tỏi, ai mà chịu được. Thế mà hồi mới cưới, anh thề thốt sẵn sàng sẽ chết vì em. Thật à? Chứ sao nữa? Anh nhắc đi nhắc lại cái lời thề ấy hàng ngàn lần. Thôi được rồi. Người chồng thở dài và làm dấu thánh. Nếu thế thì anh đành phải nuốt miếng thịt băm này vậy. Câu chuyện đầu to bằng cái bồ. Chuyện kể rằng lúc Quỳnh còn nhỏ mới lên 7-8 tuổi, Quỳnh đã tỏ ra thông minh vĩnh ngộ, nhưng cũng là một trong những đứa trẻ nghịch. Hồi ấy bọn trẻ thường chơi trò chơi rước sách, lấy tàu chuối làm cờ, lá sen làm lọng. Trong trò chơi Quỳnh bao giờ cũng lấn lướt đám bạn. Một đêm mùa thu, trăng tháng 8 sáng vằng vặc, đang chơi với đám trẻ ở sân nhà, Quỳnh bảo, chúng bay làm kiệu cho tao ngồi, rồi tao đưa tụi bay đi gặp cái ông đầu to bằng cái bồ đấy. Lũ trẻ tưởng thật liền tranh nhau làm kiệu cho Quỳnh đi vòng vòng sân. Mệt thở muốn đứt hơi. Xong, chúng nhất định bắt Quỳnh phải giữ lời hứa. Lúc ấy trăng đã lờ mờ, Quỳnh bảo, tụi bay đứng đợi ở đây, tao đi đốt lửa sôi cho mà xem. Bọn trẻ nhỏ hơi sợ, không dám ở lại, chỉ còn những đứa lớn bạo dạn đứng chờ. Quỳnh lấy lửa, thắp đèn xong đâu đấy, rồi thò đầu che ngọn đèn lại bảo, đấy kìa kìa, ông Quỳnh trên vách kìa, ông to đầu đã ra rồi đấy. Đứa nào cũng nhìn nhớ nhơ nhớ nhác thấy bóng đầu của Quỳnh ở vách to bằng cái bồ thật. Lũ trẻ biết Quỳnh chơi xỏ, quay ra bắt Quỳnh phải làm kiệu đền. Quỳnh chạy thẳng vào buồng đóng cửa lại kêu ầm lên. Bố tưởng đâu là lũ trẻ đã đánh Quỳnh, cầm roi chạy ra. Lũ trẻ nhìn thấy sợ quá chạy tán loạn. Câu chuyện tưởng là trong đêm tân hôn, sau khi hai vợ chồng ăn ái xong, đang im lặng, ông chồng cười khúc khích đầy bí ẩn. Có chuyện gì vậy anh? Có chuyện gì mà anh cười thế? Anh cười. Anh cười vì trên đời này có mỗi cái lỗ mà lại nhiều người đút vào đến thế. Chị vợ giật bắn người lên hỏi lại. Sao? Sao anh biết chứ? Anh là chồng của em mà. Sao mà anh không biết được? Vậy vậy anh biết chuyện gì? Anh có thể tha lỗi cho em được không? Anh chồng ngạc nhiên. Sao? Sao mà lỗi cho em được chứ? Tự họ tự nguyện đút vào đấy chứ. Thì nha, hôm nay đám cưới của mình em thấy không? Biết bao nhiêu là khách khứa đút nhiều cái phong bì vào trong cái thùng mừng đám cưới của tụi mình. Vậy mà em tưởng là làm em hết hồn. Câu chuyện tội người ta. Anh chồng có bồ nhí và kiên quyết đòi ly dị vợ. Đơn ly dị đây,
Cô ký vào ngay đi. Trời ơi, làm sao anh có thể nhẫn tâm như vậy chứ? Nhẫn tâm à? Nhẫn tâm với cô như vậy là đáng đời đấy. Tôi tôi dại dột thì không nói gì, nhưng mà cô gái kia người ta có tội tình gì đâu mà anh lại lấy người ta cơ chứ. Câu chuyện tế nhị. Một ông chồng vốn tế nhị rất là nể vợ của mình, nghe người ta đồn đại là vợ mình đã ngoại tình. Vẫn định bụng có dịp sẽ nói cho vợ của mình biết. Một hôm, ông ta gặp bà vợ đang ngồi ăn ốc ở chợ với nhân tình của mình. Và ông ta nhẹ nhàng tiến lại nói nhỏ vào tai của vợ của mình. Em à, em yên chí mà ngồi ăn ốc đi nhé. Bao nhiêu vỏ để anh đổ hết cho. Câu chuyện khám bác sĩ. Một người phụ nữ thấy cơ thể của mình có biểu hiện, có nhiều thay đổi đi khám bệnh. Bác sĩ khám khẳng định cô đã có thai rồi đấy. Chị ta giận dữ và mắng cho bác sĩ một trận và một mực cho rằng đó là điều không thể nào xảy ra bởi vì chồng của tôi đã đi công tác nước ngoài hơn 1 năm qua rồi. Một tuần sau chị lại tới phòng mạch của bác sĩ, lần này chị tỏ vẻ đầy nhỏ nhẹ. Dạ xin lỗi bác sĩ, dạ xin lỗi bác sĩ, lần trước tôi quên. Tôi quên mất là chồng tôi cách đây 2 tháng là có về thăm tôi thưa bác sĩ. Bác sĩ nghe xong tủm tỉm cười và nói, nghe chị nói có vẻ là khá hơn rồi đấy. Nhưng mà chị cần phải nhớ thật kỹ hơn một chút xíu nữa nha. Bởi vì cái thai của chị nó đã sang tháng thứ 4 rồi đấy. Câu chuyện báo cáo. Trước khi đi công tác, anh chàng nhờ một bà cụ hàng xóm trông nom cô vợ trẻ của anh. Anh ta dặn nếu có chuyện gì xảy ra khác thường thì bà hãy điện ngay cho tôi biết. Một tuần im ả trôi qua, sang đầu tuần sau anh ta bất ngờ nhận được cuộc điện thoại của bà cụ hàng xóm. Anh ơi, báo cáo anh, có người đàn ông vẫn đều đặn đến thăm vợ anh vào mỗi đêm, nhưng đêm qua và đêm nay không thấy đến. Câu chuyện có nuôi được không? Một anh vợ đã có thai được 7 tháng và đẻ ra một đứa con trai. Anh ta sợ nuôi không được, gặp ai anh ta cũng hỏi. Một hôm anh ta hỏi một người bạn của mình, người bạn an ủi nói, không can gì mà ngại, bà tôi đẻ ra bố của tôi, đẻ non trước 2 tháng đấy. Anh kia giật bắn người lên, thế à, rồi có nuôi được không? Câu chuyện chạy nhanh thôi. Một người đàn ông đang đi dạo thì gặp một bé trai ở bên kia đường đang cố gắng nhón lên cao để bấm chuông cửa trước một ngôi nhà. Thằng bé thấp quá, còn cái chuông cửa thì ở khá cao so với nó. Sau khi đứng quan sát thằng bé một lúc, trông thấy vất vả, cố gắng và tội nghiệp, người đàn ông băng qua đường. Đến gần thằng bé bấm một hồi chuông dài thiệt dài, sau đó người đàn ông cúi xuống nhìn thằng bé mỉm cười và với thái độ thông cảm và nói, chú đã giúp cháu bấm chuông rồi đấy, bây giờ chúng ta phải làm gì nữa nè? Thằng bé đáp nhanh, chạy thôi, coi chừng chủ nhà ra tới, cháu chỉ định là bấm chuông xong bỏ chạy đấy. Câu chuyện ngạc nhiên. Một cô vợ nghi ngờ chồng đang lăng nhăng với cô giúp việc nên chị ta nghĩ ra một kế hoạch để bắt quả tang người chồng của mình. Một hôm chị ta cho người giúp việc của mình nghỉ việc và tối hôm đó chị chui vào phòng của cô giúp việc nằm đợi sẵn. Quả thật y như dự đoán, nửa đêm có nghe tiếng bước chân và một bóng người mở cửa bước vào phòng rồi leo lên giường của cô giúp việc. Đợi cái bóng người đó thực hiện xong cái hành vi thì cô vợ bất ngờ bật đèn lên và hỏi, ngạc nhiên chưa? Dạ, dạ, dĩ nhiên là ngạc nhiên rồi à, thưa bà chủ. Anh chàng lái xe lắp bắp trả lời. Câu chuyện nghĩ đúng.
Anh chồng ôm vợ thủ thỉ. Em này, em có biết thế nào là đàn ông đích thực không? Em không biết. Người ta nói đàn ông thật sự thì mỗi tuần ít nhất phải ngủ ở nhà một đêm đấy. Em có đồng ý không? Em nghĩ chắc cũng đúng đấy chồng ạ. Để người đàn ông khác, người ta còn còn có chỗ để nghỉ qua đêm nữa chứ. Câu chuyện sủa như chó. Ngày xưa ở Nga có một công tước đối xử rất tệ đối với kẻ ăn người ở. Alusa là một trong những đầy tớ nhỏ tuổi quyết định phải dạy cho công tước một bài học. Alusa nói với những người đầy tớ khác, khi nào mà nhà đông khách tôi sẽ bắt ông ấy sủa như chó một bữa. Hôm ấy, khi công tước đang niềm nở tiếp khách nhiều vị khách quý lớn đến chơi, thì Alusa chạy từ ngoài sân vào, bẩm thưa ông, ngoài cổng có người bán các loại chó quý lắm. Công tước hỏi, sao mày biết đó là chó quý? Alusa đáp, dạ, vì con chó nó sủa hu hu ạ. Công tước nghe câu nói liền nói, mày đúng là đồ ngu. Chó sủa như vậy làm sao mà chó khôn và quý được? Chó là sủa là chó quý là phải như thế này. Gâu, gâu, gâu. Alusa không nhịn được cười và nói, thưa ngài, thì ra là chó quý sủa thế à? Vậy là chó kia chắc có lẽ là chó cỏ, đành phải vắt đi rồi. Câu chuyện văn hay. Một thầy đồ đang ngồi cặm cụi viết bài, bà vợ đến bên cạnh và bảo, ông viết trên khổ giấy to nó có hơn không? Thầy đồ đắc chí cho là vợ đang khen tài văn chương của mình. Ý văn dồi dào đến thế này thì viết trên khổ giấy nhỏ sợ là không đủ. Nhưng thầy cũng hỏi lại, bà nói như vậy nghĩa là thế nào? Bà vợ thông thả đáp, ông chả biết tính toán gì cả. Khổ giấy to bỏ đi còn đem đi gói hàng được, chứ khổ giấy nhỏ bỏ đi còn được tích sự gì nữa. Câu chuyện đi tu mà chẳng trót đời. Một vị sư nổi tiếng chân tu lại học rộng. Một hôm, Phật báo mộng cho biết rằng sư sẽ đắc đạo sau khi dự một cuộc họp sát hạch ở thiên đình. Tỉnh dậy nhà sư rất mừng. Từ đó ngày đêm chăm chỉ luyện kinh kệ, tập ấn quyết thật sự tinh thục, mọi việc đều như ý. Nhưng nhà sư chợt nghĩ, mình lục trí thần thông đủ cả, duy chỉ có là chưa biết mùi cơ thể của nàng bà. Lên thiên đình, nhỡ bị hỏi thì cái mục này mình không biết phải trả lời như thế nào. Nhà sư nhờ bác giữ chùa giúp đỡ mình đi tìm khắp đầu làng cuối chợ chả tìm được ai. Bác ta đành về nhà dỗ ngọt vợ. Mãi thì vợ mới chịu nhận lời. Tìm hiểu được cơ thể của đàn bà rồi, nhà sư thấy thỏa mãn và mãn nguyện lắm. Nhưng từ đó đâm ra ngớ ngẩn kinh kệ trễ nải ấn quyết không còn linh nghiệm. Phật biết chuyện nổi giận, cho thiên lôi xuống đánh chết nhà sư bắt quá kiếp làm giống ếch. Vì thế có câu dân gian lưu truyền rằng, đi tu mà chẳng trót đời quá kiếp ếch cho người lột da. Câu chuyện vẫn chi hay quan. Một nhà đón thầy đồ về dạy cho con. Thầy mặc cả với chủ nhà phải nuôi cơm ăn và áo mặc, cuối năm phải tiễn chân thầy về với 6 quan tiền. Nhà chủ bằng lòng nhưng lại giao ước với thầy hễ dạy sai một chữ thì trừ đi một quan. Và một hôm, thầy dạy học trò một câu rằng, ư hi, tiên vương bất vọng. Nhà chủ nghe đọc thế liền chạy ra bảo với thầy rằng, thôi chết rồi, ô hô chớ sao thầy lại dạy là ư hi. Thầy sai 2 chữ rồi, xin để trừ thầy 2 quan nhé. Thầy biết mình sai đành ngậm miệng không dám cãi. Cách mấy tháng sau dạy đến chữ Hán cao tổ. Thầy trông thấy chữ ư hi, thầy giật mình nhớ lại bận trước. Chỉ vì ô hô dạy thành ư hi mà bị trừ mất hết 2 quan, nên dạy ngay rằng cao tổ lạc ô hô man. Nhà chủ nghe thấy đọc lạ quá chạy ra bảo với thầy, trời đất, ư hi sao thầy lại dạy là ô hô? Thầy sai 2 chữ nữa nha, xin trừ thầy tổng thể 4 quan. Thầy lại biết là mình nhầm nữa rồi nên không dám hé răng. Đến Tết thầy đồ sắp sửa ra về thấy chủ nhà đưa có 2 quan tiền. Thầy lấy làm buồn bực lắm, vợ thầy khôn ngoan hơn đến nói với chủ nhà rằng, bẵng trước 2 chữ ô hô nhầm thành ư hi,
Bạn sao chữ ư hi nhầm thành ô hô, tuy rằng là 4 nhưng nhìn chung lại nó chỉ là 2 chữ mà thôi. Nhà chủ cũng dễ tính nên bằng lòng mang thêm 2 quan tiền nữa đưa cho thầy đồ. Thầy đồ mừng quá vỗ đùi mà rằng: trời ơi, phu nhân bắt ngôn, ngôn bắt hữu trung. Nhà chủ lại nói: thôi thôi, lại nhầm 2 chữ nữa rồi. Phu nhân bắt ngôn, ngôn tắc hữu trung mới đúng chứ. Thôi thôi, mang 2 quan tiền vào đi. Câu chuyện vua nói khoác chịu thua. Ngày xưa ở Nhật Bản, có một người khoác lác tự phong mình là vua nói khoác. Hắn khoe, trên đời này không ai nói khoác hơn hắn được. Một hôm hắn nghe người ta nói ở Nagova có một ngôi làng ai cũng biết nói khoác. Hắn quyết định đi đến đó để thi thố tài năng của mình. Vua khoác lác chèo đèo lội suối, đi mất 10 ngày mới đến Nagova. Ở đầu làng hắn gõ cửa gặp một cậu bé 7-8 tuổi ra mở cửa. Vua nói khoác hỏi: trưởng thôn của cái làng này đâu rồi? Nhà ở đâu? Chú bé đáp: bác tìm trưởng thôn có việc gì ạ? Vua nói khoác đáp: ta tìm ông ấy để thi nói khoác. Đứa bé trả lời: bác ấy vừa đi rồi, gió thổi mạnh quá cái quả đồi nó bị nghiêng. Thành ra là bác ấy đi sửa cho nó ngay lại đấy mà. Ây da, vua nói khoác gật đầu. Thế thì ta gặp bố của cháu được không? Chú bé nói: ây da, ba của cháu vừa mới đi ra ngoài. Tại vì phía trời Tây cái ngọn đồi nó ngã xuống làm cho thủng mấy lỗ ở phía chân trời. Vua nói khoác thay đổi ý kiến: vậy thì không cần gặp ông ta nữa. Nhà tôi có cái chuông nặng 3.000 kg, gió nó thổi bay qua bên cái làng này đấy. Đứa bé kinh ngạc và kêu lên: thì ra là cái chuông đó là của bác à. Nó còn ở ngoài vườn của cháu đấy. Vua nói khoác tưởng thật. Đứa bé hào hứng nói tiếp: nào nào, cháu dẫn chú đi ra ngoài xem nhé. Vua nói khoác đang định đi theo thì đứa bé ngưng lại và nói: thôi, cái chuông ấy nó rơi vào cái màn nhện ở phía vườn của nhà cháu nên lấy xuống khó lắm. Vua nói khoác nghe nói, sực biết ra là người của làng này đúng là giỏi nói phát hơn mình thật. Hắn chịu thua và quay về. Vì so tài lần đầu mà thua cậu bé có mấy tuổi đầu, rồi làm sao mà so tài với những người khác được nữa. Câu chuyện Thanos. Anh chồng đọc bài báo nói với bà vợ của mình: em ơi, có thêm một vụ ngoại tình nữa nè. Cô vợ nghe xong thở dài: da, sao mà có nhiều người lại thích ngoại tình thế anh nhỉ? Em nói vậy, nếu lỡ anh ngoại tình thì em nghĩ sao? Em nhất định không tha cho anh đâu đấy. Ngoại tình thì có gì đâu xấu mà em làm ghê vậy? Miễn sao mà vợ chồng sống hạnh phúc là được rồi. Nói thế nếu như em ngoại tình thì sao? Trời ơi, có gì đâu. Anh sẵn sàng tha thứ luôn cho em đấy. Thật không? Tất nhiên là thật rồi. Người vợ nghe vậy liền vui mừng ngồi xuống, cúi xuống gầm giường và gọi lớn: anh ơi, anh có nghe không? Chồng em nói vậy rồi. Không sợ nữa đâu nha. Thôi vậy là chui ra đi anh. Câu chuyện siêu âm. Chồng đưa vợ đi siêu âm, lúc chồng cầm tấm phim lên xem, bác sĩ đột nhiên nói: không phải của anh. Cô vợ nghe thế xanh mặt nói lắp bắp: bác sĩ ơi, thế mà cũng nhìn ra được ạ? Người chồng nghe xong bèn tát cho vợ một phát. Vợ sợ hãi và khóc lóc van xin: anh ơi em biết sai rồi, anh tha lỗi cho em nhé. Bác sĩ cau mày và đưa ra một đống phim khác và nói: đây đây, cái này nó mới là của anh đấy. Trời đất. Câu chuyện cách xếp. Một buổi tối nọ, người ta nghe thấy tiếng âm thanh lạ xuất phát từ một ngôi nhà của đôi vợ chồng mới cưới. Anh ơi, từ từ đã anh cứ từ từ là thế nào? Em cho anh coi cái thế này. Lại trượt rồi. Thôi kiểu này thì khó để mà quay lại nha. Quay lại cho nó dễ. Anh,
Nhanh lên, nhét vào đi, nhét vào đi. Em à, anh sợ là nó không vừa đấy. Anh cứ nhét vào đi. Đàn ông đàn an gì mà, nhét vào đi nào. Sao? Trời ơi, chơi với anh chán thật đấy. Em mà chơi với mấy bạn của em là em xếp hình nha, đứng ngang ngực em mà chưa đổ đấy. Thôi, chán quá đi nào, em đi ngủ trước đây. Câu chuyện, thế là mới có 3 thôi. Trong một nhà trẻ, 3 cậu bé đang ngồi trên 3 cái bô. Chợt cậu bé hỏi cậu bạn ngồi kế bên cạnh: Này, đằng ấy bao nhiêu tuổi rồi? Tớ 3-4 tuổi. Hài lòng quay sang hỏi cậu kia: Thế còn đằng kia bao nhiêu tuổi? Tớ... tớ không biết. Thế... thế phụ nữ có làm cậu thích không? Không. Ồ, thế à? Thế nghĩa là cậu mới có 3 thôi đấy. Câu chuyện lo giùm. Một thanh niên tìm đến địa chỉ rao vặt. Cơ hội ngàn năm có một và được diện kiến một nhân vật đầy ưu tư. Nhân vật chia sẻ công việc của anh sẽ làm là gánh vác mọi lo toan công việc của tôi. Dạ, vậy việc này chắc là không dễ đâu thưa ngài. Tôi sẽ trả lương cho anh 30.000 đô la để mọi nỗi lo toan của tôi thành nỗi lo toan của anh đấy. Ồ, thế 30.000 đô la tôi sẽ xuất phát công việc từ đâu vậy thưa ngài? Thì anh sẽ bắt đầu công việc kiếm cho tôi 60.000 đô la nha. Câu chuyện đem đi hết. Sau khi có lịch đi công tác một tuần, ở nhà anh chồng đem cô bồ của mình về nhà chơi và tâm sự. Thế là cô ta nói: Anh ơi, hôm nay là ngày không có an toàn, em không có mang bao cao su theo đấy. Thế là anh ta nói: Ây da, an tâm, chuyện đó bà xã anh có nhiều lắm, để anh đi lấy nhé. Sau một hồi lục lọi từ trên tới dưới khắp ngõ ngách cũng không thấy cái nào. Anh ta la hét lên: Đúng là đàn bà, vớ vẩn thiệt chứ. Đi mà có một tuần đem theo cả hộp, không để ở nhà cho mình cái nào để xài cả. Đúng là không hiểu chuyện à. Câu chuyện sọ đầu cá trê. Ông Tư đưa tay vuốt chòm râu bạc đang bung trắng trước ngực. Ông say sưa kể tiếp chuyện cái sọ đầu cá trê của bác Ba Phi cho các cháu nghe. Nè, tụi con ngồi yên, đừng chồm tới nữa để ông kể cho nghe. Nhà bác Ba Phi ngày xưa có nuôi bầy heo nái. Mà chuyện này ông kể cho các con nghe chưa nhỉ? Số là hôm nọ tới ngày bán heo rồi mà bầy heo nó đi đâu chẳng thấy hẻo lánh về. Bà con lối sớm tới bắt heo con, đứng chờ đông nghẹt chặt cả sân nhà. Sốt ruột quá bắt ba lội đi lùng sục khắp vườn chẳng thấy, chắc là bị cọp ăn hết rồi. Bác Ba thất vọng than thở vừa lê từng bước nặng nhọc trở về nhà. Vừa tới sàn bước lên, đứng ở phía sàn nhà, thì bác giật mình thấy cái hộp sọ đầu của con cá trê nhúc nhích như là cái sọ đầu nó muốn bò đi mà bò không được. Trời đất, lại ma quỷ ám nữa rồi. Hay là... Bà con đứng chờ bắt heo trong nhà nghe tiếng bác Ba Phi kêu la, liền chạy ra một tớp cầm cây, dao mát quanh, trực sẵn số còn lại cùng bác Ba lật ngược cái sọ đầu con cá trê lên. Không ngờ bầy heo con từ trong vụt chạy ra, con heo nái mẹ vú lòng thòng cũng chạy vụt ra theo. Mọi người mới bật ngửa ra cười ồ. Thì ra là lúc nãy con heo nái mẹ dẫn đàn heo con đến sàn lăn ủi tìm cái gì đó ăn, nhưng ủi mãi phá thế nào không biết mà cái sọ đầu cá trê của bác Ba nó lật úp lại, nhốt gọn cả bầy heo, cả mẹ lẫn con vào bên trong. Kể tới đây ông Tư đưa tay nắn nót lại cái búi tóc ở phía sau. Đúng là cái sọ đầu cá trê của bác Ba Phi ngày xưa nó bự cỡ đó lận đó các con ạ. Câu chuyện
Lại cụ đề ạ. Một thằng bé đã dốt lại mãi chơi nên bảo gì quên nấy. Mẹ nó buồn lắm liền dắt con đến nhờ ông Đồ kèm cặp hộ. Mấy tháng rồi mà thằng bé chỉ nhớ được mấy chữ: cái ống nhổ, cái quả lò, cái cấp thiêu. Đôi khi chữ nọ nó xiên xọ cái chữ kia nữa chứ. Một hôm, thầy Đề có bộ râu quai nón đến thăm ông Đồ. Nó cứ đứng tráo trông ra mà nhìn ông Đề. Hỏi gì nó cũng chẳng buồn trả lời. Lúc ông Đề ra về rồi, thầy Đồ mới mắng cho nó một trận: cụ Đề là bạn của tao thì cũng giống như tao vậy. Sao mày không chào? Thế là vô phép lắm, hiểu chưa? Lần sau hễ gặp cụ thì mày nên chắp tay lại mà lạy cụ Đề ạ. Nghe rõ không? Từ ấy, mỗi lần ông Đề có râu xồm xàm tới chơi, thằng bé đều chắp tay lại lại cụ Đề ạ. Thầy Đề rất hài lòng. Một hôm thằng bé được phép về nhà chơi, mẹ của nó muốn thử xem con học hành tắn tới đâu, mới chỉ vào cái ống điếu hỏi: cái này là cái gì đây? Thằng bé lẫn lộn cả và trả lời: cái ống nhổ. Bà ngán ngẩm ra mặt, nhưng có sẵn cái bình tích bên cạnh đấy. Bà mẹ hỏi tiếp: thế còn cái này là cái gì? Cái quả lò ạ. Bực lắm nhưng bà còn đưa tiếp cái cối trầu trước mặt con để hỏi thêm: thế còn cái này là cái gì? Cái cấp thiêu mẹ ạ. Bà mẹ điên tiết, tóc ngược cái váy lên và hỏi gắt: thế chứ cái này là cái gì ở đây? Thằng bé vội vàng chắp tay lại và lễ phép cúi rạp người xuống: dạ, lại cụ Đề ạ. Câu chuyện cá nuôi. Nè nè, anh em đừng chài cá bổi. Cá bổi ăn không được đâu. Anh em bộ đội thì tôi thương lắm, mới nói cho mà nghe đó. Cá bổi tôi nuôi trong vuông này là cái loại đặc biệt, chứ không phải cái loại bình thường để buôn bán đâu. Chú em mày cắt chài đi. Cá bổi phệt của Hoa coi lớn bằng cái quạt mo vậy, chứ thịt của nó ăn chắc ngấm thôi. Vô mà biểu mấy đứa nó lấy vài cần câu cá rô với một cần câu cá lóc ra đây. Đứa bắt cào cào, đứa bắt nhái, làm mồi câu. Mà nhấp một hồi ăn chết mệt không hết. Mấy con cá bổi lỡ chài lên được đó thả xuống đìa đi. Thứ cá rô mề của Hoa, hai đứa câu một lát lo mà khiêng mắc thở chứ ở đó. Chớ quân ngũ nào mà ăn cho hết. Con nào con nấy nó bằng bàn tay xè, da đen trậy, trứng ốc nóc, đuôi đỏ chót, mỡ cứng như mỡ rùa vậy. Còn nói chi đến cá lóc kền của Hoa, con nào con nấy không mọc hai cái sợi râu dài như lóng tai sắp lên mấy sợ. Chú em mày thử nhấp lên vài con cá lóc đi thì biết. Tụi nhỏ ở cái xóm này thường lấy vảy cá lóc của Hoa để làm đồng xu để đánh đáo đó. Vì cá của Hoa cho ăn mồi đàng hoàng mà. Loại nào ăn mồi nấy, chú em mày trông thấy đó. Vườn Hoa trồng rặt 3 thứ cây: xoài, cau, dừa. Suốt 5 cây sai oằn trái, cứ để cho nó rụng xuống là cá ăn thôi. Cá bổi thì ăn cau tầm vung nên thịt của nó chắc ngấm. Cá rô thì ăn xoài, bởi vậy cá rô nấu canh chua không cần bỏ me, dầm me gì cả đâu. Nè, ráng nhấp ít con cá lóc mang về nấu cháo mà tẩm bổ nghe. Cả vườn dừa của nhà Hoa vậy đó, dừa khô mà rụng xuống mương, rụng bao nhiêu thì cá lóc nó ăn hết chọi bấy nhiêu đấy. Bởi vậy thịt của cá lóc nấu cháo thì khỏi phải chê, khỏi vắt nước cốt dừa gì nó cũng béo ngậy luôn đấy. Câu chuyện quan lớn mua vàng. Một thời theo lệ xưa, ai làm quan thì mua món gì cũng chỉ phải trả có nửa tiền, trừ mua vàng là phải trả đủ. Một ông quan nọ vừa đến nhậm chức, bảo hiệu Kim Hoàng đem 2 lạng vàng đến bán cho ngài. Chủ hiệu nghe tiếng quan dữ như cọp nên mới bẩm: vàng mỗi lạng 60 đồng, xong quan lớn thì trả một nửa cũng được ạ. Quan cầm 2 lạng vàng xem rồi ung dung bỏ 1 lạng vàng vào túi. Chủ hiệu tưởng quan chỉ mua 1 lạng, còn lạng kia trả lại, nên khi quan vào nhà trong, anh ta vẫn đứng đợi để nhận tiền. Hồi lâu quan ra, thấy vậy quan hỏi: mua bán xong rồi đứng đó để làm gì nữa hả? Chủ hiệu vàng đáp: dạ, con chờ quan trả tiền cho. Quan bảo:
Tiền trả rồi còn gì đòi nữa. Chủ hiệu vàng đáp, dạ 2 lạng, quan trả lại 1 lạng lấy 1 lạng. Quan nổi giận, nhà ngươi lạ thật. Nhà ngươi bảo ta trả 1/2 cũng được. Ta mua 2 lạng nhưng chỉ lấy 1 lạng. Trả lại 1 lạng thì chẳng phải là ta đã trả phân nửa rồi hay sao hả? Câu chuyện khủng. Một hôm có anh chàng bước vào cửa hàng đồ lót phụ nữ. Chị bán hàng nhìn thấy niềm nở. Anh trai cần mua gì nào? Anh muốn mua cái áo ngực để tặng vợ anh nhân kỷ niệm ngày cưới. Nhưng mà anh không có nhớ size là bao nhiêu cơ. Có tầm cỡ quả bự không anh? Không. Thế tầm quả cam không? Không. Không. Thế bằng quả trứng không? Anh cười và gật đầu có vẻ như đã đúng ý. Chị bán hàng vội đi lấy hàng và quay lại anh chàng nói, Em đi nhanh quá, anh chưa kịp nói. Đúng là cỡ quả trứng, nhưng mà là quả trứng ốp la cơ. Câu chuyện khám bệnh. Anh Hương đi tìm bác sĩ bởi vì đau cổ họng do đọc quá nhiều chuyện cười. Vừa gặp cô y tá chưa kịp trình bày gì nhiều, cô y tá yêu cầu cởi hết quần áo, rồi ngồi chờ ở ghế. Anh chàng cố gắng giải thích rõ ràng nhưng cô y tá không chịu nghe và kiên quyết bắt thực hiện theo mệnh lệnh, không cãi lại được. Cuối cùng anh chàng cũng phải làm theo nguyên tắc của phòng khám và ra hàng ghế ngồi chờ cùng hàng loạt bệnh nhân khác đang ngồi chằn chuồng như nhộng giống như mình. Cảm thấy vô cùng bực tức và xấu hổ, anh chàng quay sang tâm sự với anh bạn ngồi kế bên. Này, tôi đau họng, do tôi đọc nhiều chuyện cười quá. Thế mà cái cô y tá bắt tôi phải cởi quần áo. Ngồi cái kiểu này tôi không hiểu cái nguyên tắc này làm việc cái kiểu gì nữa. Nghe vậy, anh chàng ngồi kế bên thở dài. Anh phàn nàn cái kiểu gì? Anh tưởng thế là tệ lắm sao? Tôi đến đây chỉ để thu tiền mạng internet thôi đó. Vậy mà họ bắt tôi phải cởi quần ngồi ở đây chằn chuồng từ sáng đến giờ đấy. Câu chuyện Aladdin. Aladdin sau khi lấy được công chúa trong đêm tân hôn, vô tình thế nào mà sờ phải thằng đèn. Lập tức thằng đèn hiện lên và phanh tay đứng nhìn hai vợ chồng. Công chúa ngượng đỏ mặt. Anh đuổi cái thằng này đi chứ. Aladdin lập tức ra lệnh cho thằng đèn. Thằng đèn hãy đi xây cho ta một cái tòa lâu đài thật là to. Thằng đèn biến đi sau 5 phút lại quay trở lại tiếp tục đứng khoanh tay ở đầu giường nhìn hai vợ chồng. Aladdin tức giận ra lệnh. Thằng đèn hãy đi sang bằng cho ta 3 quả núi. Sau 3 phút thằng đèn đã làm xong và quay lại đầu giường. Aladdin bối rối không biết phải làm gì nữa. Lúc đó công chúa mới nghĩ ra một cách. Em đã có cách rồi, và gọi thằng đèn ra cửa. Và từ lúc đó trở đi không thấy thằng đèn quay trở lại nữa. Sáng ra, Aladdin mở cửa thấy thằng đèn ngồi khóc trước cửa. Aladdin hỏi, làm sao mà thằng đèn lại khóc? Công chúa giao cho việc gì mà làm không xong hả? Thằng đèn miếu máu. Công chúa đưa cho con cái sợi này, bắt con phải vuốt cho nó thẳng, mà con vuốt cả đêm nó càng săn lại nữa. Câu chuyện cầm chuột. Một gia đình viên chức nhỏ kia tiền nong trong nhà đều vào tay vợ nắm. Một hôm người chồng muốn tiêu một món riêng nhưng không có tiền, anh ta bèn nghĩ ra một mẹo để lừa vợ. Anh lấy dây buộc quặt cái ấy ra phía sau của mình và bảo vợ, hôm nay tôi có việc phải tiêu túng quá, chót đã đem cái ấy đi cầm 5 chỉ bạc rồi. Vợ nghe nói vậy, vội vàng lấy tay sờ xem coi có đúng không. Quả nhiên không thấy, chị ta lập tức lấy ngay 10 chỉ bạc để đưa cho chồng và bảo, nè, ông hãy đi chuột nó về cho tôi đi. Nhớ nè, có cái nào to to hơn thì
ông hãy thêm hết tiền để bù lấy cũng được nhé. Câu chuyện để quên. Câu chuyện mọi người đều bất ngờ với một cô gái vừa xuống xe buýt đã làm cho mọi người phải chú ý vì cách ăn mặc hết sức táo bạo. Một bên tà áo vén cao để lộ cái vòng một như đang sắp phun trào ra vậy. Không ai dám nói gì. Tuy nhiên, cuối cùng có một cảnh sát can đảm tiến đến và nhắc cô: "Thưa cô rất là xinh đẹp và cái thời trang của cô không hề che giấu được cái điều đó. Nhưng mà cô đã quên mất một điều là..." Cô nghe đến đây bỗng nhìn xuống ngực của mình và la lớn thất thanh: Thôi chết tôi rồi, thằng con của tôi nó còn mắc kẹt trên xe buýt." Hả? Trời ơi, đang cho con bú. Câu chuyện anh thật là thánh. Ngày xưa có một triết gia Khổng Tử nọ, một hôm, trong khi người đang thao thao bất tuyệt trước đám môn sinh về thuyết muốn trở thành thánh thì phải lánh xa và ghét bỏ đàn bà, thì bà vợ ở đâu sòng sọc lao vào, thấy sư phụ đang toát mồ hôi. Một môn sinh thương tình nhanh trí đứng dậy ứng đáp: Thầy dạy chí phải. Muốn muốn đắc thắng thì phải ghét cay ghét đắng mọi người đàn bà, khi nhà mình đã có một người đàn bà rồi." Bà vợ nghe thế hả hê lui ra, còn ông Khổng Tử thì hú vía vội chắp hai tay vái lấy vái để ăn nhăn của mình. Anh thật là thánh. Câu chuyện trả lời vắn tắt. Có anh chàng vốn tính tham ăn, hễ ngồi vào mâm là chú vào những một món ăn ngon, cắm đầu gấp, lo sao cho đầy bụng. Vì thế anh ta rất ngại khi nói chuyện trong bữa cơm. Một lần đi ăn cỗ ở nhà nọ, ngồi vào mâm là anh ta gấp lia gấp lịa. Có một ông khách lạ thấy anh ta ăn uống lỗ mãn như thế mới tìm cớ nói chuyện để hãm bớt anh ta lại. Ông ta hỏi: "Chẳng hay ông người ở đâu?" Anh ta đáp: "Đây." Rồi cắm cổ gấp tiếp: "Thế ông được mấy cô mấy cậu rồi?" Mỏi. Lại cúi xuống gấp lia gấp lịa. Ông kia vẫn chưa chịu thua và hỏi tiếp: "Các cụ thân sinh nhà ông chắc là còn đủ cả chứ?" Anh ta vẫn không ngẩng đầu lên và đáp: "Tuyệt rồi." Câu chuyện thấy thích. Trên chuyến xe buýt chật ních người tại giờ cao điểm, cô gái quay lại và nói nhỏ: "Này anh bạn trẻ, mỗi lần xe buýt dừng bánh là anh cứ lại áp chặt vào tôi. Tôi đếm lần này là 3 lần rồi nhé. Nhưng mà cô ơi, xe thì chặt thế này, đường thì xóc nên tôi biết phải làm sao chứ." Thì anh cứ làm." Cô gái nháy mắt đầy tình tứ. Anh cứ làm việc gì mà anh thấy thích." Câu chuyện chả giấu giếm nữa. Anh này, anh không phải giấu giếm quá khứ làm gì. Cứ nói cho em biết trước đây anh đã yêu và nồng thắm như thế nào và bao nhiêu người rồi. Em thông cảm cho anh, cho phép anh không phải dại dột một lần nữa nhé. Anh nói vậy là sao? Vì trước em cũng đã mấy lần anh không giấu giếm, và cái kết phải làm lại từ đầu đấy. Câu chuyện cuộc tham quan với vườn thú. Đôi vợ chồng nhà nọ đi thăm vườn thú. Người hướng dẫn nói đây là con voi, nó sống ở rừng rậm Ấn Độ. Thời gian giao phối của chúng kéo dài hơn 2 giờ. Cô vợ nói với chồng: "Anh nghe thấy chưa?" Anh chồng buồn bã không kịp đáp, họ tiếp tục đi. Người hướng dẫn nói đây là con hà mã, nó sống ở vùng đầm lầy châu Phi. Thời gian giao phối của chúng kéo dài tới 1 tiếng rưỡi lận đấy. Vợ nói với chồng: "Anh đã nghe thấy chưa?" Anh chồng cúi đầu và tiếp tục đi. Người hướng dẫn nói đây là con hươu phương Bắc, nó sống ở vùng Đài Nguyên. Thời gian giao phối của chúng kéo dài cỡ 10 đến 10 giây rưỡi đấy. Người chồng nói với vợ: "Em nghe thấy chưa? Em nghe thấy chưa?"
Cô vợ liền đáp, vì thế nên nó mọc sừng đấy. Câu chuyện làm theo. Thấy trong người có nhiều biểu hiện thay đổi, cô gái mới 16 tuổi đi khám bác sĩ. Ông ta tuyên bố không cần úp mở rằng cô đã có thai gần 3 tháng rồi đấy. Sau 1 phút đầy choáng váng, cô bé vật vã ra khóc lóc, than thân trách phận. Trời ơi, nếu nếu biết sự thể sẽ xảy ra như thế này thì tối hôm ấy cháu không ở nhà với người yêu của cháu rồi. Cháu sẽ đi cùng bố mẹ xem chiếu phim ở rạp còn hơn. Vị bác sĩ nhún vai và nói, vậy thì đâu có chuyện. Nhưng mà tại sao tối hôm đó cháu không đi xem phim cùng với bố mẹ chứ? Bố, bố cháu không có cho đi. Phim cấm trẻ em dưới 18 tuổi. Nhưng mà cháu ở nhà của bạn trai. Tự nhiên anh ta lại mở cái kênh gì mà người thổ dân không mặc đồ. Làm nhiều cái chuyện gì lạ lạ quá. Làm theo bây giờ. Bây giờ biết phải làm sao bây giờ? Câu chuyện xuống đây mà lấy. Có một anh chồng nọ vốn rất sợ vợ. Một hôm có khách để chứng tỏ với khách rằng ta đây oai với vợ lắm. Nên khi khách chủ ngồi vào mâm cơm, anh ta gọi vợ, phải ra thêm muối vào món này, phải bỏ thêm ớt, thêm gừng vào món kia. Chị vợ nhất nhất nghe theo. Nhưng đến khi gọi nước chấm, lúc đầu trong nhà còn mang lên, sau đó đã hết, chị vợ đứng trong nhà giơ cái bát không cho anh ta nhìn thấy. Thấy không rõ, thế mà anh ta vẫn gọi hoài. Tức quá, chị vợ bảo, thì cầm cái bát xuống đây mà lấy. Chồng vừa cầm cái bát xuống, chị vợ liền túm cổ cúi xuống và thụi. Cứ thụi một cái thì chồng lại nói, nước chấm này. Khách biết lúc đầu ngồi im, sau đó đau quá anh ta kêu lên, nước chấm này, như khóc. Khách mới chạy xuống và can ngăn. Thấy mặt khách anh ta quá xấu hổ liền vội vàng cúi xuống gầm chổng, đội cái chổng lên vừa đi ra sân vừa nói, của nhà tao, tao bỏ cho mi, tao mang cái chổng, tao đi cho rồi. Câu chuyện cạch đến già. Một chị nọ vốn tính hay ăn vụng chồng con. Một hôm chị đi chợ huyện mua một con cua. Chị chọn một con cua to nhất giấu vào trong áo. Định khi về nhà sẽ lén vào bếp nướng để ăn vụng. Chẳng may đến cổng ngôi chùa thì con cua bắt thình lình sổ càng ra. Cứ nhè ngang vú của chị mà cắp. Chị ta đau quá nằm lăn ngay ra cổng chùa mà khóc lóc kêu la. Vừa lúc đấy ông sư đi hái lá mơ về thấy vậy động lòng thương liền ghé miệng gỡ con cua ra. Chẳng may thì miệng nhà sư vừa ghé tới thì con cua giơ cái càng còn lại để cắp luôn vào môi của ông. Thế là chị và ông sư cứ nằm trước cổng chùa mà rên rắm. Anh chồng thấy chị đi chợ lâu quá không thấy về, gọi thằng con đi đón. Thằng bé lon ton đến cổng chùa thấy sự lạ vội chạy về réo bố ầm ĩ. Bố ơi, mẹ con chưa về được đâu. Mẹ con còn bẵng cho nhà sư bú ở cổng chùa đấy. Anh chồng nghe thấy rất ngạc nhiên, liền chạy ngay ra xem sự thể thế nào. Anh chồng gỡ được cho hai người thì vú của chị vợ đã sưng vù lên và miệng của nhà sư cũng sưng víu lên. Chị vợ xấu hổ lủi thủi đi về, còn nhà sư nhà ta thì vừa lấy tay so miệng vừa lẩm bẩm như cầu kinh. Mô Phật, từ nay ta xin cạch tới già, mặc ai cua cắp, chớ cha miệng vào. Câu chuyện quà sinh nhật. Hai vợ chồng già đang ngồi nói chuyện với nhau. Anh yêu này, mai là sinh nhật của anh rồi. Em mua cái món quà gì tặng anh nào? Ừ, có lẽ là đến lúc phải sắm cho anh một cái cổ hậu sự thật là đẹp cho anh. Rồi bà vợ trả lời. 1 năm sau, người chồng lại tiếp tục hỏi câu hỏi trên với người vợ. Bà trả lời, ông này chả có quà gì vào năm nay cả, bởi vì cái món quà tôi tặng cho ông năm rồi, hồi năm trước ông
tới bây giờ vẫn chưa xài đó. Câu chuyện cái tĩnh Nam Vang lẻ bạn. Mấy chú hỏi tại sao nhà tôi có cái tĩnh Nam Vang lớn và tốt như vậy à? Cái tĩnh màu da lương bóng ngời, đựng trên một giã gạo đó. Hồi xưa nhà tôi có nhẵn tới một cặp lận, chứ đâu phải cookie có một cái này. Cặp tĩnh của ông bà để lại mấy đời từ miệt Sa Đéc vợ chồng tôi xuống. Chỉ có một cái cặp tĩnh với chiếc giỏ mây. Đến đây sinh cơ lập nghiệp gia sản lưu truyền mà. Nhưng đã bị mất đi một cái, mỗi lần nhớ tới tôi lại tiếc hùi hụi trong bụng. Đó là một buổi chiều, tôi xách cặp tĩnh ra cái lung để múc nước về xài. Ra đến thấy cá rô, nó phóng như cơm sôi, tôi mới nghĩ cách kiếm vài con về để chiều ăn. Tôi bẻ một nhánh chấm con làm cần câu, bứt sợi dây bẫy cò của ai đó làm nhợ. Rút cây lông nhím trên đầu tóc để bẻ cong thành lưỡi câu, bắt một mớ cào cào làm mồi. Cá rô rừng U Minh này hồi mới khai mở thì khỏi phải nói, con nào con nấy cân nặng tay, màu da đen trạy, có râu, vừa bỏ mồi xuống là thấy anh chàng cá đớp liền. Nhợ câu bị lôi xuyên xuyên về phía trên gió, mình nhóng nhóng thử thì ngọn cần câu nó nghe nặng nặng bên dưới trì trì thì giật lên một cái. Một chú cá rô mề đỏ đuôi, có hai sợi râu dài thượt, dải lởm bởm, cứ vậy mà lôi lên. Cái miệng tỉnh cỡ vòm hai gang tay nhưng phải cầm cái đầu con cá rô ăn mạnh thì nó mới phụp vô trong được. Tôi vừa câu vừa ăn, một hơi, độ nửa tiếng đồng hồ thì đầy nhóc một tỉnh cá, còn lại một tỉnh múc nước, tìm một khúc cây làm đòn gánh cá về. Đến chừng bắt cá ra làm thịt, bà vợ tôi cằn nhằn vì lấy cá ra quá khó. Thử hỏi cá rô mà cầm hai tay ấn mạnh cái đầu của nó mới chịu phụp vào miệng tỉnh thì tới chừng bắt ra lôi ngược ra nó khó cỡ chừng nào. Bị vợ cằn nhằn mãi một hồi tôi nổi khùng lên xách cái cây đập cái tỉnh một cái cho nó xong. Thế là bây giờ chỉ còn một cái thôi. Bởi vậy nhắc lại là tiếc hùi hụi à. Câu chuyện nghe lời mẹ. Bà mẹ dặn con gái là con gái thì con phải giữ gìn chớ có khôn 3 năm mà dạy 1 giờ. Phải biết giữ thân con ạ. Con nhớ nha. Nó nói gì con cũng phải nói là không. Nhớ chưa? Cô gái vâng lời và gật đầu. Tối đó cứ mỗi lần người yêu định thân mật với cô gái một chút thì bị cô gái khước từ không. Chàng trai bèn hỏi sự tình, cô gái mới lớn thật thà trả lời với anh như sau. Em nghe lời bố mẹ, nói không với tất cả những đề nghị khiếm nhã của anh đấy. Tối hôm sau, anh rút kinh nghiệm xương máu cho mình. Chàng trai mới bắt đầu. Hôm nay em sẽ tiếp tục nói không với các đề nghị của anh đúng không? Tất nhiên rồi, em vẫn phải hứa với mẹ. Mà vậy em có phản ứng không nếu anh hôn em một cái? Không. Và em có thấy phiền không nếu anh cởi áo của em ra cho nó mát? Không. Thôi thì cứ để mặc quần áo như thế này cho nó mát nha. Không. Câu chuyện ý kiến dư luận. Tại nước Mỹ có một cuộc thăm dò dư luận. Câu hỏi được đặt ra là để thăm dò: bạn nghĩ sao về bao cao su? Các đấng mài râu đều được thăm dò ý kiến, kết quả thống kê cho biết như sau. Độ tuổi 5 tuổi. Ui, bao cao su là quả bóng bay xịn sò nhất, dài nhất, tha hồ mà thổi to không sợ vỡ luôn đấy. Đến các cậu tuổi trôi trôi 15 tuổi. Trời ơi, dùng bao cao su thì xấu hổ chết đi được. Chưa kịp đeo vào thì nó đã ướt đầm đìa ra rồi. Mà đến các anh tuổi 20, bao cao su là tình dục an toàn. Bao cao su là phương tiện tránh thai hiệu quả nhất đấy. Bác trung niên nói, trời ơi, có thì thiếu, có thì thừa, mua cho tốn tiền vô ích. Đến
Đến cụ 70 tuổi, bao cao su là cái nhà vệ sinh di động nhỏ nhất thế giới. Câu chuyện, ngay cả bây giờ, tại một phiên tòa xử một vụ ly hôn, quan tòa hỏi bên nguyên đơn: nữ công nhân Trúc, bà có yêu cầu gì đối với bị cáo? Tôi không thể nào sống như vậy được nữa. Chúng tôi làm quen với nhau năm ngoái tại một phân xưởng chúng tôi làm việc. Lúc đầu anh ta nói chỉ muốn 1 tháng 1 lần, sau đó mỗi 1 tuần 1 lần. Vậy mà anh ta vẫn cho là ít. Khi làm việc anh ta cũng muốn, khi nghỉ trưa anh ta cũng muốn, rồi khi nghỉ mọi lúc nào anh ta cũng muốn. Tôi không thể sống như vậy được nữa. Quan tòa hỏi: bị cáo Trúc mọi lời, anh muốn nói gì nữa không nào? Biết nói gì nào được. Ngay cả bây giờ tôi cũng muốn. Câu chuyện cá gỗ. Một anh chàng nhà giàu Hà Tiện thuộc loại vắt cổ chài ra nước. Bữa cơm không dám mua thức ăn. Anh ta treo một con cá gỗ lơ lửng giữa nhà. Dặn các con khi ăn thì nhìn lên con cá gỗ, chép miệng một cái rồi hễ và. Thế cũng coi như là mình đã được ăn cơm với cá rồi. Đứa con út mới lớn 4 tuổi, háo ăn nhìn lên con cá gỗ, chép miệng mấy cái rồi mới và cơm. Thằng anh trông thấy liền mách bố: thằng này nó chép miệng mấy lần nó mới và cơm đấy bố ạ. Anh ta mắng: cứ để cho nó ăn mặn, khát nước cho nó chết cha luôn. Câu chuyện hai con dê và cái chủm chọe. Một anh lính xa quê tiện dịp có anh bạn ghé thăm nhà, nhờ người bạn đem giúp về cho vợ mình 100 quan tiền kèm theo một lá thư. Dọc đường đi, anh bạn mới tò mò dở thư ra xem, chỉ thấy như một bức tranh lằn ngoằn và vẽ 4 con chó, một hình bát quái, 2 con dê và cuối cùng là cái chủm chọe. Chứ Tịnh không có viết một dòng chữ nào, cũng không có ghi cái số tiền gửi về nhà là bao nhiêu. Anh ta mới nảy sinh lòng tham, rắp tâm ăn bớt tiền của bạn. Về đến nơi, anh ta đưa cho vợ bạn lá thư nọ và 40 quan tiền, còn yểm đi hết 60 quan còn lại. Người vợ dở ra xem, thấy thiếu tiền, bèn lên cửa quan nhờ phân xử. Quan nạt đương sự: chồng mụ nhờ người ta mang về có 40 quan tiền, người ta đã đưa hết tận tay, không phải còn cảm ơn người ta còn kiện cáo gì nữa. Đúng là đồ không biết điều lúc nào à. Thưa quan lớn, đèn trời soi xét, con biết là anh ta đã ăn bớt tiền của con ạ. Chồng con gửi cho anh ta 100 quan chứ không phải là 40 quan. Quan nghiêm mặt hỏi: sao mụ biết? Chứng cứ đâu? Nói sai sẽ mắc tội vu cáo đấy, hiểu chưa? Bẩm quan lớn công minh, thư của chồng con đã ri rành rành ra đây, chứng cứ rõ ràng. Trình quan lớn xem thư sẽ rõ tỏ tường mọi chuyện thôi ạ. Quan lớn đón lá thư dở ra coi, chả thấy một dòng chữ nào, nhìn những hình vẽ lằn ngoằn chả hiểu mô tê răng rứa ra sao, bèn quát lớn: thế này là thế nào? Thư à? Mà làm sao mày biết được là chồng của mày gửi về 100 quan? Đâu? Ghi chỗ nào đâu? Dạ bẩm quan, chồng con đã biên rành rành mạch mọi việc ra đấy rồi. Con xin trình quan rõ. Đây nha, 4 con chó là tứ cẩu, cẩu là cửu, vậy tứ cửu tam thập lục, 4 lần 9 là 36. Lại nữa, cái bát quái là 8 cạnh, bát vị chi là lục thập tứ, 64. 36 cộng với 64 là vừa đủ 100 đấy ạ. Quan gật gù ra ý hiểu bên bị. Phải, thằng kia phải trả nốt lại số tiền còn lại cho người ta nha. Quay sang và hỏi chị ta giọng dịu hẳn: thế mụ nói cho ta hay, còn 2 con dê với cái chủm chẹ nghĩa là sao vậy? Chị vợ anh lính thẹn đỏ mặt sững sùng không dám nói. Sau nể quan cứ gạn hỏi mãi mới khép nép cúi đầu thưa: dạ đấy là chồng con nó vẽ chơi đấy ạ. Đùa là đùa thế nào? Mà dẫu có đùa thì cũng phải nói cho quan nghe rõ thì quan mới tha cho.
chứ úp úp mở mở là không xong với quan đâu đấy. Thấy quan nổi giận lôi đình, chị vợ đành thưa thật. Bẩm quan lớn bề trên, hình vẽ hai con dê và cái chùm chẹ, ý là chồng con hẹn Tết trùng dương này, mùng 9 tháng 9 âm lịch, nhà con sẽ về thăm con, và ý vẽ cái chùm chẹ ấy là làm cái chuyện ấy thưa quan. Câu chuyện: tù binh. Tộc trưởng của một bộ tộc mang rợ bắt được 3 tù binh, đem về tộc của mình. Theo hủ tục lâu đời của tộc thì các tù binh xâm phạm lãnh thổ sẽ được nhận các hình phạt như sau. Các ngươi sẽ được trao cho một cơ hội. Các ngươi hãy vào rừng tìm các loại rau củ quả tùy thích mang về, ta nghiên cứu xem xét coi có được tha hay không. Thế là 3 người được trao 3 cơ hội đi vào rừng. Anh thứ nhất mang một bao sả về. Dạ thưa tộc trưởng, đây là một cây thuốc quý, nó có thể lấy tinh dầu, và sau đó chúng ta sẽ treo nó ở xung quanh tộc thì muỗi sẽ không dám cắn các người dân trong tộc mình ạ. Vớ vẩn, muỗi nào dám cắn bọn ta. Quân bay, hãy nhét hết cái số sả này vào hậu môn của hắn, đem hấp xả cho ta. Thế là anh ta đã chết đi, và hồn anh ta bay lên thiên đàng, ngồi trên dòm xuống và cầu mong cho hai cái người bạn thân thiết của mình được tai qua nạn khỏi. Thì cũng vừa lúc đó, anh thứ hai mang một bao củ tỏi về. Dạ thưa tộc trưởng, đây là một loại thuốc quý, dạ có thể trị được bách bệnh ạ. Vớ vẩn nữa, bộ ngươi chù là dịch bệnh sẽ đến với tộc của ta à? Quân bay, nhét hết số củ tỏi ấy vào hậu môn của hắn. Hấp gì? Hấp gì cho ta? Hấp củ tỏi cho ta. Thế là anh thứ hai cũng chết đi, và hồn anh bay lên thiên đàng, và hai anh ngồi nhìn xuống để cầu mong cho cái người đồng đội của mình sẽ được tai qua nạn khỏi. Thế là cái anh thứ ba cũng vừa quải một bao sầu riêng về tới. Dạ kính thưa tộc trưởng, đây ạ, đây là một cái loại trái cây rất là quý hiếm, cái chất lượng dinh dưỡng rất cao ạ. Chúng ta thấy bên ngoài của nó xù xì như thế, nhưng mà bên trong cái hạt của nó là có cái phần lõi thịt, ăn rất là thơm ngon ạ. Mà ăn rồi 3 bữa vẫn còn thơm rau ạ. Vớ vẩn, bộ ngươi chê là rau của bọn ta thôi à? Ngươi đem cái loại này về làm sao mà ta làm được cái món dồi trường hả? Nhưng mà quân bay, hãy lấy cái trà dồ đè hắn xuống, quết 3 cái trái sầu riêng này vào, mình làm thử cái món dồi trường nướng sầu riêng thử coi sao nha.